Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương trong 24 giờ qua chiêm ngưỡng một màn liên thủ lịch sử khi đã hết chịu nổi với việc Trung Quốc ngày càng mở rộng phạm vi hiện diện trong khu vực. Mỹ và Anh thông báo sẽ cung cấp cho Úc công nghệ và năng lực triển khai các tàu ngầm hạt nhân. Dù không được nhắc tên, nhưng Trung Quốc đã ngay lập tức lên tiếng chỉ trích thỏa thuận này, cho rằng cả ba nước đang áp dụng tiêu chuẩn kép về tàu ngầm, yêu cầu từ bỏ tư duy chiến tranh lạnh và định kiến về ý thức hệ. Trong một diễn biến khác, New Zealand thông báo sẽ cấm cửa tàu ngầm hạt nhân của Úc. Liên quan đến mối quan hệ giữa Bắc Kinh và Tokyo, Nhật Bản vạch lằn ranh đỏ tuyên bố bảo vệ lãnh hải trước đe dọa từ Trung Quốc. Để đối phó Trung Quốc, Đài Loan đề xuất chi thêm gần 9 tỷ đô la Mỹ cho quốc phòng. Tại Afghanistan, phó thủ lĩnh Taliban tái xuất bác bỏ tin đồn chết do xung đột. Như một gáo nước lạnh dội vào Đức, Trung Quốc từ chối để tàu hộ vệ Bayern cập cảng Thượng Hải. Các thông tin đáng chú ý khác, Trung Quốc sẵn sàng phóng tàu Thiên Châu 3 lên trạm vũ trụ riêng. Trung Quốc công bố đường lây truyền của biến thể Delta. Hồng Kông tiếp tục được đánh giá là nền kinh tế tự do nhất thế giới. Tất cả những diễn biến này sẽ được cập nhật trong bản tin Thế giới hôm nay ngay sau đây. Quý vị và các bạn đang theo dõi FBNC Thế giới hôm nay trên kênh truyền hình FBNC. Ngay bây giờ mời quý vị theo dõi nội dung chi tiết. Thưa quý vị, theo thỏa thuận AUKUS được công bố vào rạng sáng ngày 16 tháng 9 thì Úc sẽ có một hạm đội tàu ngầm công nghệ Mỹ và sự hỗ trợ khác từ phía Anh. Mặc dù không nhắc gì đến Trung Quốc, nhưng ngay sau đó thì phát ngôn viên ngoại giao của Trung Quốc ông Triệu Lập Kiên đã lên tiếng tố cáo thỏa thuận ba bên này, cho rằng các nước này đang sử dụng tiêu chuẩn kép về tàu ngầm, và ông Triệu cho rằng đây là cách để những nước này tăng cường sự hiện diện quân sự tại các khu vực xung quanh Trung Quốc. Mới đây, Tổng thống Mỹ Joe Biden, Thủ tướng Anh Boris Johnson và Thủ tướng Úc Scott Morrison tuyên bố thành lập AUKUS ở Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Trong đó, Washington và London sẽ cung cấp cho Canberra công nghệ và năng lực triển khai các tàu ngầm hạt nhân. Trong một cuộc họp báo thường kỳ ở thủ đô Bắc Kinh, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc ông Triệu Lập Kiên cho biết, thỏa thuận AUKUS đe dọa ổn định và hòa bình của khu vực, đồng thời đẩy châu Á vào một cuộc chạy đua vũ trang. Việc ba nước Anh, Mỹ và Úc tăng cường khả năng phòng thủ, trang bị tàu ngầm nguyên tử là một động thái vô trách nhiệm. Cùng ngày, Đại sứ quán Trung Quốc tại Mỹ ra thông cáo phản đối sự hợp tác và cho rằng Mỹ, Anh, Úc đang nhắm vào nước này. Trong đó có đoạn viết, các quốc gia nên rũ bỏ tâm lý chiến tranh lạnh và định kiến về ý thức hệ. Không những thế, Naval Group, tập đoàn đang đàm phán đóng các tàu ngầm thông thường cho Úc, cũng thể hiện sự thất vọng. Thỏa thuận đóng 12 tàu ngầm trị giá 31 tỷ euro, vốn được Tổng thống Pháp Emmanuel Macron thúc đẩy, đang đứng trước bờ vực bị hủy bỏ. Trong một diễn biến liên quan, vào ngày 16 tháng 9, thì Thủ tướng New Zealand Jacinda Ardern cho biết nước này hoan nghênh việc hình thành cơ chế an ninh mới vừa được Mỹ, Anh, Úc công bố với tên gọi là Liên minh AUKUS. Thủ tướng Ardern khẳng định New Zealand không tham gia AUKUS, nhưng điều này sẽ không làm thay đổi quan hệ an ninh và tình báo của nước này với các đối tác còn lại trong Liên minh Five Eyes là Mỹ, Anh, Canada và Úc. Đáng chú ý là Thủ tướng Ardern khẳng định lệnh cấm các tàu ngầm hạt nhân vốn có từ lâu của New Zealand sẽ không thay đổi về điều này, đồng nghĩa với việc các tàu ngầm hạt nhân của Úc cũng sẽ bị cấm đi vào vùng biển của New Zealand. New Zealand là một trong ba bên tham gia ký hiệp ước an ninh AUKUS cùng với Úc và Mỹ vào năm 1951, nhưng sau đó việc New Zealand ban hành lệnh cấm các tàu hạt nhân của Mỹ cập cảng đã dẫn đến căng thẳng quan hệ hai bên, và Mỹ đình chỉ các nghĩa vụ theo hiệp ước AUKUS với New Zealand vào những năm 1980, và từ đó đến nay thì nước này vẫn không thay đổi quyết định cấm hạt nhân và kiên quyết từ chối cấp phép cập cảng đối với các tàu sử dụng năng lượng hạt nhân. Liên quan đến mối quan hệ ngày càng căng thẳng giữa Trung Quốc và Nhật Bản, thưa quý vị, trong một cuộc phỏng vấn với CNN, Bộ trưởng Quốc phòng của Nhật Bản Nobuo Kishi cho biết Nhật Bản vẽ đường ranh giới đỏ quanh chuỗi đảo mà Trung Quốc tuyên bố chủ quyền ở biển Hoa Đông, sẵn sàng đẩy lùi hành động quân sự ngày càng hung hãn của phía Bắc Kinh. Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Nobuo Kishi cho biết trong một cuộc phỏng vấn với CNN rằng để đối phó với các hành động của Trung Quốc với quần đảo Senkaku và các khu vực khác ở biển Hoa Đông, chính phủ Nhật Bản đang thể hiện quyết tâm bảo vệ lãnh hải của mình với số lượng tàu tuần duyên nhiều hơn của Trung Quốc, đồng thời tuyên bố không có tranh chấp lãnh thổ liên quan đến quần đảo Senkaku giữa Nhật Bản và các nước khác. Vấn đề chủ quyền đối với quần đảo Senkaku điếu ngư giữa Trung Quốc và Nhật Bản đã tồn tại trong nhiều năm qua. Nhật Bản đang mở rộng lực lượng phòng vệ của nước này, bổ sung máy bay chiến đấu F-35 tối tân và chuyển đổi tàu chiến thành tàu sân bay.
Không những thế, nước này cũng đang đóng các tàu khu trục, tàu ngầm và tên lửa mới. Theo nhà chức trách Nhật Bản, các tàu tuần duyên Trung Quốc đã xâm phạm lãnh hải Nhật tổng cộng 88 lần trong khoảng thời gian từ ngày 1 tháng 1 đến cuối tháng 8. Tàu của Trung Quốc cũng đã có 851 lần xâm nhập vùng biển tiếp giáp trong khoảng thời gian trên. Trung Quốc cũng nhiều lần bày tỏ quan điểm cứng rắn trong việc tuyên bố chủ quyền đối với chuỗi đảo ở biển Hoa Đông. Vào năm ngoái, Bộ Ngoại giao Trung Quốc tuyên bố đảo Điếu Ngư và các đảo liên kết của nó là một phần vốn có của lãnh thổ Trung Quốc. Chúng tôi có quyền thực hiện các hoạt động tuần tra và thực thi pháp luật trong vùng biển này. Các chuyên gia cho rằng chiến lược của Trung Quốc là bố trí lực lượng ở những nơi trong và xung quanh các khu vực tranh chấp và áp dụng luật pháp của nước này đối với khu vực đó. Bắc Kinh muốn thông qua những hành động như vậy để khẳng định các tuyên bố của nước này. Trong khi vẫn đang tiếp tục thực hiện cuộc tập trận bắn đạn thật kháng quan, vào ngày 16 tháng 9, Đài Loan đề xuất chi thêm 240 tỷ tân đài tệ, tức là 8,69 tỷ đô la Mỹ cho 5 năm tới, trong đó có chi vào các tên lửa mới trong bối cảnh hòn đảo này cảnh báo cần nâng cấp vũ khí khẩn cấp. Nhà lãnh đạo Đài Loan bà Thái Anh Văn xem việc hiện đại hóa quân đội và tăng chi tiêu quân sự là ưu tiên khi hòn đảo này đối mặt với sức ép quân sự và ngoại giao ngày một tăng từ phía Bắc Kinh. Sau khi công bố kế hoạch chi ngân sách quân sự kỷ lục 471,7 tỷ tân đài tệ là khoảng 16,8 tỷ đô la cho năm 2022, Đài Loan mới đây đã đề xuất chi thêm 9 tỷ đô la trong 5 năm tới. Khoản tiền này sẽ được dùng cho việc nâng cấp vũ khí. Khoản chi tiêu quân sự trên sẽ cần được lập pháp viện Đài Loan phê duyệt. Tuy nhiên, đảng cầm quyền của bà Thái Anh Văn đang chiếm đa số tại cơ quan này, đồng nghĩa với việc sẽ thông qua khoản chi tiêu này một cách suôn sẻ. Theo cơ quan phòng vệ Đài Loan, trong số các vũ khí mà Đài Loan nhắm tới mua bằng khoản tiền trên có tên lửa hành trình và tàu chiến. Đề xuất được công bố trong bối cảnh Đài Loan đang tổ chức cuộc tập trận Hán Quan thường niên. Cơ quan phòng vệ Đài Loan cho biết trong một tuyên bố, Trung Quốc vẫn tiếp tục đầu tư mạnh vào ngân sách quốc phòng. Quân đội của Trung Quốc đã lớn mạnh nhanh chóng và họ thường xuyên điều tàu và máy bay đến quấy rối tại vùng biển cùng không phận của Đài Loan. Đối mặt với mối đe dọa nghiêm trọng từ kẻ thù, quân đội Đài Loan đang tích cực tham gia công tác chuẩn bị và xây dựng quân đội. Điều cấp bách là phải có được vũ khí và thiết bị sản xuất hàng loạt trong một thời gian ngắn. Phó lãnh đạo cơ quan phòng vệ Đài Loan Vương Tính Long nói rằng các vũ khí mới đều sẽ được sản xuất nội địa trong bối cảnh Đài Loan tăng cường năng lực tự sản xuất. Tuy nhiên, Mỹ có thể vẫn là nhà cung cấp linh kiện và công nghệ quan trọng cho Đài Loan. Thời gian qua, Đài Loan đã thử nghiệm các tên lửa tầm xa mới bên ngoài bờ biển phía nam và đông của hòn đảo này. Đài Loan không công bố thông tin chi tiết, nhưng giới chuyên gia và các nhà ngoại giao cho rằng những tên lửa này sở hữu tầm bắn có thể tấn công các mục tiêu tại Trung Quốc. Thưa quý vị, trong một diễn biến khác, thì Bộ Ngoại giao của Đức hôm 15 tháng 9 cho biết Trung Quốc đã từ chối lời đề nghị để một trong số tàu chiến của Đức tham gia hành trình tới khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương được cập cảng ở Thượng Hải. Lời từ chối của Trung Quốc được xem là gáo nước lạnh dội vào phía Đức, bởi Berlin từng hy vọng việc cập cảng Thượng Hải có thể giúp hạ nhiệt căng thẳng trong sứ mệnh lần này của Hải quân Đức. Theo South China Morning Post, tàu hộ vệ Bayern trọng tải 4.000 tấn khởi hành từ Wilhelmshaven vào ngày 2 tháng 8 để thực hiện hành trình dài 6 tháng đến Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương nhằm tăng cường sự hiện diện của quân đội Đức ở khu vực. Đây là chuyến đi biển đầu tiên của Hải quân Đức trong vòng 20 năm qua. Tuy nhiên, Bắc Kinh đã từ chối lời đề nghị từ phía Berlin về việc để tàu Bayern được cập cảng Thượng Hải. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Đức Maria Adeba cho biết, sau thời gian cân nhắc, Trung Quốc quyết định không để tàu hộ vệ Bayern của Đức cập cảng và chúng tôi đã nhận được thông báo về chuyện này. Trong thời gian qua, Mỹ đã cho điều động các tàu chiến đến Biển Đông để tiến hành hoạt động tuần tra nhằm đảm bảo tự do hàng hải ở vùng biển chiến lược, bất chấp sự phản đối của Trung Quốc. Ngoài ra, Mỹ cũng đề nghị các nước đồng minh thực hiện sứ mệnh tương tự ở Biển Đông, bên cạnh các đồng minh trong khu vực như Úc và Nhật Bản. Nhiều thành viên NATO gồm Anh, Pháp cũng đã điều động lực lượng làm nhiệm vụ ở Biển Đông, bất chấp việc Bắc Kinh lên tiếng chỉ trích dữ dội. Tuy nhiên, Đức, một đồng minh chủ chốt của Mỹ, lại thường thể hiện quan điểm ít đối đầu với Trung Quốc. Tiếp tục cập nhật các diễn biến mới nhất tại Afghanistan, thưa quý vị, ông Abdul Ghani Baradar, Phó Thủ tướng lâm thời của chính quyền Taliban, mới đây đã chính thức tái xuất trong một đoạn video trả lời phỏng vấn được đăng tải hôm 15 tháng 9. Trong lần xuất hiện này, ông Baradar đã bác bỏ mọi tin đồn về số phận của ông suốt thời gian qua. Để dập tắt các thông tin không chính xác, người đồng sáng lập Taliban Abdul Ghani Baradar đã xuất hiện và trả lời phỏng vấn rằng không, điều này không đúng, tôi vẫn đang rất khỏe mạnh. Ông Baradar còn nói thêm lý do bản thân biến mất trong vài ngày qua là vì có chuyến đi bên ngoài Kabul và không tiện để liên lạc với truyền thông. Phó Thủ tướng lâm thời Taliban nhấn mạnh không có gì phải lo lắng cả. Cuộc phỏng vấn giữa ông Baradar và kênh truyền hình quốc gia Afghanistan được văn phòng chính trị của Taliban chia sẻ trên mạng xã hội Twitter hôm 15 tháng 9 vừa qua.
qua. Đoạn clip ngắn cho thấy ông Barada ngồi trên ghế sofa gần với người phỏng vấn. Trước đó, việc ông Barada vắng mặt đã làm dấy lên không ít tin đồn ông đã chết sau cuộc đụng độ với thủ lĩnh mạng lưới Haqqani, Sirajuddin Haqqani. Lực lượng này hoạt động ở khu vực gần biên giới với Pakistan. Theo truyền thông địa phương, những tiếng súng vang lên ở thủ đô Kabul tối hôm 10 tháng 9 là có liên quan đến những xung đột giữa ông Barada và nhóm Haqqani do bất đồng về việc giải quyết tình hình tại thung lũng Panjshir. Thưa quý vị, việc Taliban đột ngột trở lại nắm quyền đã khiến cho hàng trăm nhà ngoại giao ở Afghanistan ở nước ngoài rơi vào tình trạng bế tắc. Nguyên nhân thứ nhất là đã hết kinh phí để tiếp tục thực hiện các sứ mệnh của mình ở nước ngoài, hai là do lo sợ cho gia đình ở quê nhà và cuối cùng là không tìm được quốc gia khác để di cư an toàn. Vào thứ Ba vừa qua, Taliban thông báo đã gửi thông điệp cho các đại sứ quán nước ngoài của Afghanistan yên tâm và tiếp tục thực hiện công việc của mình ở nước ngoài. Tuy nhiên, 8 nhân viên đại sứ quán giấu tên hiện đang sống và làm việc tại Canada, Đức và Nhật Bản đã nói với Reuters rằng cảm xúc hiện tại của họ lúc này là rối loạn và tuyệt vọng. Một nhà ngoại giao Afghanistan ở Berlin cho biết, các đồng nghiệp của tôi ở đây đang cầu xin quốc gia sở tại chấp nhận đơn xin nhập cư. Người đó cũng vô cùng lo sợ rằng nếu bị tiết lộ tên ra, vợ và 4 người con gái của ông ấy sẽ gặp nguy hiểm. Một người khác thậm chí còn tuyệt vọng hơn. Anh nói, tôi đang ăn xin theo đúng nghĩa đen. Hầu hết các đồng nghiệp của tôi đều rất sẵn lòng trở thành người tị nạn. Giờ tôi phải bán mọi thứ, kể cả nhà mình ở thủ đô Kabul, và bắt đầu lại từ con số 0. Theo ông Afzal Ashraf, một chuyên gia về quan hệ quốc tế cho biết, các sứ mệnh của Afghanistan ở nước ngoài phải đối mặt với một giai đoạn đình trệ khá dài nữa thì mới có thể bình thường trở lại, khi nhiều nước vẫn chưa công nhận chính phủ mới của Taliban. Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác, vào chiều ngày 15 tháng 9 vừa qua, thì Thủ tướng Anh Boris Johnson đã tiến hành cải tổ sâu rộng nội các lần thứ 2 kể từ khi lên nắm quyền, nhằm có được một đội ngũ lãnh đạo mới có năng lực và đoàn kết hơn, hướng tới mục tiêu lớn là tái thiết nước Anh hùng mạnh sau đại dịch Covid-19, cũng như là mục tiêu xa hơn trong tương lai là cuộc tổng tuyển cử vào năm 2024. Và trong danh sách nội các mới được công bố có tới 10 trên 30 vị trí được thay đổi, trong đó có một số vị trí chủ chốt được thay thế và điều chuyển sang vị trí khác, một số sẽ rời khỏi nội các. Một trong 3 nhân vật đầu tiên rời khỏi nội các là Bộ trưởng Giáo dục Gavin Williamson. Ông Williamson được chính giới của Anh đánh giá có uy tín thấp trong số các thành viên chính phủ do công tác điều hành yếu kém ngành giáo dục trong cuộc khủng hoảng Covid-19, đặc biệt là liên quan đến các chính sách hỗ trợ việc học trực tuyến, cũng như là việc xét tuyển chuyển cấp cho học sinh khiến cho nhiều giáo viên phụ huynh bức xúc. Ông Naheem Jawawi, Thứ trưởng phụ trách chương trình tiêm chủng vaccine phòng Covid-19 thành công của Anh, sẽ đảm nhiệm chức vụ này. Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình hôm thứ Năm đã gửi điện mừng tới người đồng cấp Mexico Andrés Manuel López Obrador nhân kỷ niệm 200 năm Mexico chiến thắng trong chiến tranh giành độc lập. Trong thông điệp của mình, ông Tập cho biết Mexico là một quốc gia Mỹ Latin có lịch sử lâu đời và nền văn minh huy hoàng và là một đối tác quan trọng của Trung Quốc. Trong công điện gửi tới Tổng thống Mexico López Obrador nhân dịp nước này đang tổ chức kỷ niệm 200 năm giành chiến thắng trong chiến tranh giành độc lập, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cho biết trong quá trình phát triển, Mexico đã có những thành tựu đáng kể trong việc tìm ra con đường phát triển phù hợp với điều kiện quốc gia của mình và có những đóng góp không nhỏ vào sự tiến bộ của nền văn minh nhân loại. Trong bối cảnh Tổng thống Obrador đang trong giai đoạn thúc đẩy các cải cách mới, ông Tập chúc Mexico đạt được những thành tựu to lớn trong quá trình xây dựng đất nước. Ông Tập nhấn mạnh rằng Trung Quốc và Mexico đều là những nước đang phát triển với những lợi ích chung rộng lớn. Đối mặt với những thay đổi chưa từng có trong đại dịch thế kỷ, Trung Quốc và Mexico đã sát cánh và hỗ trợ lẫn nhau, giúp nâng cao tình hữu nghị hai nước. Trong một bài phát biểu tại cuộc họp của Nghị viện châu Âu ngày 15 tháng 9, đại diện cấp cao về chính sách an ninh và đối ngoại của Liên minh châu Âu EU, ông Josep Borrell cho biết, trong mọi trường hợp thì Nga vẫn là nước láng giềng lớn nhất của chúng tôi và là một tác nhân quan trọng trên toàn cầu. Ông Borrell đồng thời đề nghị EU xem xét khả năng thay đổi dần các quan hệ để làm chúng dễ dự đoán và ổn định hơn. Thừa nhận Nga đóng vai trò xây dựng trong một số vấn đề đa phương như thỏa thuận hạt nhân Iran năm 2015 hay còn gọi là kế hoạch hành động chung toàn diện. Quan chức của EU kêu gọi hợp tác với Moscow trong các vấn đề an ninh. Tuy nhiên, ông Borrell cũng cáo buộc Nga muốn chia rẽ EU, đồng thời nhấn mạnh là EU sẽ luôn đoàn kết để chống lại ý định này. Thưa quý vị, vào ngày 15 tháng 9 vừa qua, Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sánchez cho biết ông đã gặp nhà lãnh đạo của vùng Catalonia Pere Aragon tại thành phố Barcelona. Và tại đây, hai bên sẽ cùng nhau đàm phán để giải quyết tình hình chính trị của vùng lãnh thổ này.
Trong cuộc gặp với nhà lãnh đạo vùng Catalonia Pere Aragonès tại thành phố Barcelona, Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sánchez cho biết tình hình hiện nay ở Catalonia đã ổn định hơn nhiều so với thời điểm năm 2017. Hay năm 2019 xảy ra các cuộc biểu tình bạo lực sau khi các lãnh đạo ly khai ở vùng lãnh thổ này bị kết án tù. Tháng 10 năm 2017, chính quyền vùng Catalonia tiến hành cuộc trưng cầu ý dân về độc lập của vùng lãnh thổ này bất chấp lệnh cấm của chính phủ Tây Ban Nha. Sau đó, chính quyền vùng Catalonia đưa ra tuyên bố độc lập. Các diễn biến này đã dẫn tới khủng hoảng chính trị, được cho là nghiêm trọng nhất trong vòng nhiều thập kỷ ở Tây Ban Nha. Một số lãnh đạo ly khai tại Catalonia đã bị bắt giữ và kết án tù, một số người khác trốn ra nước ngoài. Tháng 1 năm 2020, Thủ tướng Sánchez đồng ý đàm phán với chính quyền vùng Catalonia. Các cuộc đàm phán sơ bộ bắt đầu vào cuối tháng 2 năm 2020, nhưng đã bị đình chỉ khi dịch Covid-19 bùng phát. Xin được chuyển sang các thông tin về không gian. Theo Reuters, Trung Quốc đang chuẩn bị phóng tàu vũ trụ chở hàng thứ 3 tới trạm vũ trụ Thiên Cung để bổ sung nguồn cung cấp mới, đồng thời đưa 3 phi hành gia đã ở đó gần 3 tháng trở về lại trái đất. Mới đây, South China Morning Post đã dẫn 2 nguồn tin quen thuộc với chương trình không gian có người lái của Trung Quốc cho biết, tàu vũ trụ chở hàng Thiên Châu 3 dự kiến được phóng từ đảo Hải Nam ở phía nam Trung Quốc vào ngày 20 tháng 9. Thiên Châu 3 dự kiến cập bến trạm vũ trụ Thiên Cung trong vòng 24 giờ sau khi phóng để cung cấp nhiên liệu và vật tư cho 3 phi hành gia, những người được tàu vũ trụ Thần Châu 13 đưa tới đó vào tháng 10. Bộ ba mới dự kiến sẽ ở trong quỹ đạo trong 6 tháng. Việc lắp ráp và thử nghiệm tàu vũ trụ và tên lửa Trường Chinh 7Y4 tại bãi phóng Văn Xương đã diễn ra suôn sẻ. Sau khi Thiên Châu 3 cập bến, 3 phi hành gia đầu tiên được cử đến trạm vũ trụ Trung Quốc Thiên Cung là Thang Hồng Ba, Nhiếp Hải Thắng và Lưu Bá Minh sẽ trở về vào tuần tới, hạ cánh xuống bãi đáp Đông Phong mới ở khu tự trị Nội Mông miền Bắc Trung Quốc. Một phi hành đoàn mới gồm 3 phi hành gia sẽ được gửi đến trạm vũ trụ trên tàu vũ trụ Thần Châu 13 với ngày phóng dự kiến vào khoảng 16 tháng 10 từ trung tâm phóng Tủ Tuyền cũng ở Nội Mông. Thưa quý vị, trực thăng Ingenuity của NASA có thể bay quãng đường hơn 600 mét trên sao Hỏa, mặc dù đây là nơi có bầu khí quyển loãng hơn 100 lần so với trái đất, không phù hợp để cánh trực thăng quay. Tuy nhiên, thì các nhà khoa học tại Đại học Beihang ở Bắc Kinh đang nghiên cứu chế tạo một loại máy bay siêu thanh có thể bay trong bầu khí quyển loãng của hành tinh đỏ. Theo nghiên cứu, thì một chiếc máy bay không người lái nặng 500 kg với nhiên liệu chiếm khoảng một nửa trọng lượng của nó có thể bay qua địa hình của sao Hỏa với tốc độ nhanh gấp 5 lần tốc độ âm thanh trong 1.000 km ở môi trường vũ trụ. Trọng lực trên sao Hỏa chỉ bằng 1/3 so với trọng lực của trái đất. Mật độ không khí thấp hơn cũng dẫn tới lượng nhiệt sinh ra từ nhiễu loạn cũng ít hơn so với trái đất, xét ở cùng độ cao. Tuy nhiên, các chuyên gia thừa nhận rằng chuyến bay siêu thanh trên sao Hỏa sẽ không dễ dàng như ở trên trái đất. Tuy nhiên, vẫn có một số tín hiệu đáng mừng. Chuyển sang các thông tin về đại dịch Covid-19, vào ngày 15 tháng 9 vừa qua, tờ Global Times đưa tin một nhóm chuyên gia dịch tễ hàng đầu ở Trung Quốc, gồm nhà khoa học Chung Nam Sơn, đã lập bản đồ về chuỗi lây nhiễm hoàn chỉnh của biến thể Delta lần đầu tiên trên thế giới. Nghiên cứu này được công bố trên tạp chí eClinical Medicine thuộc tạp chí y khoa quốc tế uy tín Lancet. Nghiên cứu được kỳ vọng sẽ cung cấp dữ liệu đáng tin cậy cho các biện pháp phòng ngừa và kiểm soát biến thể nguy hiểm này. Các chuyên gia dịch tễ học Trung Quốc mới đây đã thực hiện một nghiên cứu dựa trên đợt dịch do biến thể Delta gây ra ở thành phố Quảng Châu, tỉnh Quảng Đông, miền Nam Trung Quốc. Đợt dịch này bắt đầu vào ngày 21 tháng 5 năm 2021 và được kiểm soát vào tháng 6. Nhóm nghiên cứu đã kết hợp các công nghệ giải trình tự gen của virus và dịch tễ học để lập chính xác bản đồ về chuỗi lây truyền hoàn chỉnh của biến thể Delta. Họ cũng kết hợp các nguồn tài liệu lâm sàng. Các nhà nghiên cứu nhận thấy trong đợt dịch Quảng Châu, dịch chủ yếu lây qua con đường tiếp xúc trực tiếp và gần nhau, với 30,8 trường hợp nhiễm bệnh qua các bữa ăn chung. Tiếp theo là tiếp xúc trong gia đình 30,13%, lây truyền trong cộng đồng 18,59% và các đường lây truyền khác bao gồm công việc và tiếp xúc xã hội 19,87%. Theo nghiên cứu trên, biến thể Delta có thời gian ủ bệnh ngắn hơn và có tốc độ lây truyền nhanh hơn, với thời gian ủ bệnh trung bình chỉ 4,7 ngày, ngắn hơn đáng kể so với chủng gốc 6,3 ngày. Các chuyên gia Trung Quốc chia các ca nhiễm ra thành các thế hệ trên đời generation. Biến thể Delta có thể lây lan qua 4 thế hệ ca nhiễm trong 10 ngày, với sự lây lan giữa các thế hệ nhanh nhất chỉ mất chưa đầy 24 giờ. Tải lượng virus ở những người mắc biến thể Delta cao hơn đáng kể so với chủng gốc. Trên chuyến bay trở về Slovakia hôm 15 tháng 9, Giáo hoàng Francis cho biết ông không hiểu tại sao nhiều người, bao gồm cả một số hồng y của giáo hội Công giáo, lại do dự chưa tiêm vaccine ngừa Covid-19. Ông nhấn mạnh rằng tình bạn giữa nhân loại và vaccine có thể chống lại một số bệnh tật.
Trả lời phóng viên khi đang trên chuyến bay trở về Slovakia, Giáo hoàng Francis nói, nhân loại có lịch sử thân thiện với vaccine. Khi còn nhỏ, chúng ta đã tiêm vaccine phòng bệnh sởi, bệnh bại liệt và nhiều bệnh khác. Không ai phản đối cả, còn bây giờ thì điều đó lại xảy ra. Giáo hoàng đã được tiêm chủng đầy đủ 2 mũi tiêm vaccine ngừa Covid-19, thường xuyên kêu gọi mọi người tiêm vaccine vì lợi ích chung. Trên chuyến bay trở về từ Slovakia, ông nói có lẽ ban đầu một số người sợ vì có nhiều loại vaccine khác nhau và một số loại hóa ra chỉ hơn nước cất một chút. Nhưng ông không nêu tên bất kỳ loại vaccine nào. Bên cạnh đó, ông còn cho biết một số nhân vật cấp cao của nhà thờ Công giáo cũng đang chần chừ về việc tiêm vaccine. Hồng y Raymond Burke, một người bảo thủ và hoài nghi vaccine, đã phải nhập viện tại Mỹ vào tháng trước sau khi nhiễm Covid-19. Vừa qua, Tổng thống Nga Vladimir Putin thông báo sẽ phải tự cách ly trong một khoảng thời gian do có nhiều ca mắc nhiễm Covid-19 phát hiện trong đoàn tùy tùng của ông. Thông tin này được chính ông Putin thông báo trong cuộc điện đàm với Tổng thống Tajikistan Emomali Rahmon. Nhà lãnh đạo Nga thông báo rằng sẽ không đến dự hội nghị thượng đỉnh Tổ chức Hiệp ước An ninh Tập thể và hội nghị Tổ chức Hợp tác Thượng Hải diễn ra trong tuần này tại thủ đô Tashkent của Tajikistan. Thay vào đó, ông sẽ dự hội nghị qua video trực tuyến. Trước đó, thì Tổng thống Putin đã tiêm đầy đủ 2 mũi vaccine Covid-19, mũi thứ 2 được tiêm hồi giữa tháng 4. Theo Sputnik, nhà lãnh đạo được tiêm vaccine do Nga phát triển là Sputnik V. Một số thông tin về kinh tế. Thưa quý vị, theo báo cáo thường niên về tự do kinh tế thế giới năm 2021 của Viện Fraser Canada, Hồng Kông tiếp tục đứng đầu danh sách các nền kinh tế tự do nhất thế giới. Người phát ngôn chính quyền đặc khu hành chính của Hồng Kông cho rằng điều này khẳng định rõ ràng những nỗ lực của Hồng Kông trong việc thiết lập một nền kinh tế tự do và cung cấp một môi trường kinh doanh công bằng. Kể từ khi báo cáo thường niên của Viện Fraser công bố, Hồng Kông liên tục đứng đầu danh sách về tự do thương mại quốc tế và công tác quản lý giám sát. Chính quyền đặc khu hành chính Hồng Kông sẽ tiếp tục củng cố các lợi thế về thể chế vốn có của mình, bao gồm pháp quyền và tư pháp độc lập, hệ thống thương mại và đầu tư tự do, hệ thống thuế đơn giản, môi trường kinh doanh tốt, hiệu quả và một số chính quyền trong sạch. Đây là những lợi thế tạo môi trường thuận lợi cho các công ty mở rộng kinh doanh và nâng cao năng lực cạnh tranh, đưa nền kinh tế chung tiếp tục phát triển hơn. Một con số đáng suy ngẫm về môi trường, thưa quý vị, theo báo cáo mới nhất của tổ chức phi chính phủ Friends of Nature, FEN, cháy rừng đã phá hủy 1,5 triệu hectare đất trong 8 tháng đầu năm 2021 ở Bolivia và gần một nửa trong số đó là các khu bảo tồn tự nhiên. Và theo nhà sinh vật học tại tổ chức Friends of Nature, bà Natalie Calderon, 99,9% các vụ cháy ở Bolivia là do hoạt động của con người. Và theo thống kê, thì các khu vực bị ảnh hưởng nhiều nhất bởi cháy rừng là Santa Cruz và Beni, chiếm 92% diện tích đất bị thiêu rụi. Bolivia từng ghi nhận vụ cháy rừng tồi tệ nhất trong lịch sử vào năm 2019 khi ngọn lửa thiêu rụi hơn 6,4 triệu hectare đất nông nghiệp. Quý vị thân mến, nối tiếp năm 2020, vợ chồng của vương tử Harry mới đây tiếp tục được vinh danh trong danh sách 100 nhân vật có tầm ảnh hưởng nhất do tạp chí Times của Mỹ bình chọn. Hôm 15 tháng 9, theo giờ địa phương, tạp chí Time của Mỹ đã công bố danh sách 100 nhân vật có tầm ảnh hưởng nhất thế giới. Theo đó, vương tử Anh Harry cùng vợ mình là cô Meghan đã lần thứ 2 xuất hiện trong danh sách này. Trong năm 2021, vợ chồng công tước xứ Sussex dẫn đầu bình chọn nhóm nhân vật mang tính biểu tượng. Xuất hiện cùng vợ trên trang bìa của tạp chí Time vào đúng dịp sinh nhật, vương tử Harry cho rằng, tôi cảm thấy rất vui vì nhận được vinh dự này. Đây là một món quà ý nghĩa và là sự khởi đầu tốt đẹp cho tuổi 37 của tôi. Năm nay, tạp chí Time công bố danh sách 100 nhân vật có tầm ảnh hưởng nhất thế giới theo 6 hạng mục, gồm nhà lãnh đạo, nhà sáng tạo, người tiên phong, người khổng lồ, nhân vật mang tính biểu tượng và nghệ sĩ. Thưa quý vị, các chuyến xe chở dầu của Iran được Hezbollah, một đảng chính trị ở Lebanon theo đạo hồi dòng Shia, đã đến Bekaa, phía đông của Lebanon vào hôm ngày 16 tháng 9. Chuyến hàng này dường như sẽ xoa dịu được cơn khát nhiên liệu mà quốc gia này đang gặp phải. Khoảng 33.000 tấn dầu được các doanh nhân thân cận với nhóm dân quân Hezbollah đặt mua từ Iran sẽ sớm được bơm vào thị trường Lebanon, nơi vốn đang chìm sâu trong khủng hoảng nhiên liệu suốt thời gian qua. Việc nhập khẩu này được Hezbollah tự quyết định mà không có sự chấp thuận của các nhà chức trách Lebanon và đã vấp không ít sự chỉ trích. Giới cầm quyền Lebanon cho rằng hành động của Hezbollah sẽ khiến đất nước phải gánh chịu các lệnh trừng phạt từ Mỹ. Thế nhưng đến nay, phía Washington cũng chưa có bất kỳ động thái nào.
Theo kế hoạch, với lô hàng mới được nhập, Hezbollah sẽ phân phối miễn phí 15 triệu lít dầu cho các bệnh viện công, viện dưỡng lão, trại trẻ mồ côi cũng như các khu vực cần cung ứng trong vòng 1 tháng từ 16 tháng 9 đến 16 tháng 10. Phần còn lại sẽ được bán với giá thấp hơn thị trường. Dự kiến vào những ngày sắp tới, 3 tàu chở dầu khác sẽ tới cảng Banias của Syria trước khi đến Lebanon. Thưa quý vị, lễ khai mạc Đại hội Thể thao Toàn quốc Trung Quốc lần thứ 14 đã được diễn ra tại tỉnh Thiểm Tây, Tây Bắc ở Trung Quốc vào ngày 15 tháng 9 vừa qua. Sự kiện này có sự tham dự của Chủ tịch nước Tập Cận Bình. Bước lên sân khấu với đệ nhất phu nhân Bành Lệ Viên, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình đã vẫy tay chào đám đông cổ vũ trong tiếng vỗ tay nhiệt liệt tại sân vận động của thành phố Tây An thuộc tỉnh Thiểm Tây. Ngay sau đó, buổi lễ khai mạc Đại hội Thể thao Toàn quốc Trung Quốc được bắt đầu với màn rước cờ trên nền nhạc bài hát quê hương. Khi quốc kỳ được kéo lên và các quan chức đọc bài diễn văn khai mạc sự kiện, Chủ tịch nước Tập Cận Bình tuyên bố Đại hội Thể thao Toàn quốc lần thứ 11 được chính thức diễn ra. Sự kiện thể thao sẽ được tổ chức từ ngày 15 đến 27 tháng 9 với gần 600 cuộc tranh tài tại 54 môn thể thao khác nhau cùng sự tham gia của 12.000 vận động viên. Được tổ chức 4 năm một lần, Đại hội Thể thao Toàn quốc Trung Quốc là sự kiện đa môn thể thao lớn nhất nước này và được mệnh danh là Thế vận hội phiên bản thu nhỏ. Những thông tin về văn hóa cũng đã kết thúc FBNC Thế giới hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Còn bây giờ hãy giữ nhịp, giữ tín hiệu để đến với các bản tin khác trên kênh truyền hình FBNC.